Vâng, em chào các bác nhé. Thì cái video này vừa nãy cái video kia em đang quay thì bởi vì sợ nó dài quá á. Với cả là em đang quay thì tự nhiên quên để không tắt điện thoại lại có người gọi. Thế là tự nhiên nó tắt. Đấy thì vừa nãy em cũng có giới thiệu xong là ta tiến hành đổ thêm cho cái bo bo nguồn tổ ong này nhé các bác nhé, để cho nó hoạt động ok hơn. Thì bây giờ em và các bác sẽ cùng đi vào test thử xem nó thế nào các bác nhé. Thì đây ạ, em có đây là con tụ 400V 470 UH các bác. Đấy thì em đang định chơi hai con nhưng mà để cho nó sợ luôn, nhưng em sợ nó sợ quá thì này vậy thôi. Đấy. Khỏi mình chơi máu quá, khô máu quá này, sốt. Thì là đây các bác. Các bác để ý thấy đây này, cái phần tụ đầu ra này, bởi vì em đây tuyển các loại tụ tốt đấy các bác. Thì là vì là em hàn như thế này ấy, để cho các bác có thể là các bác xem video có thể là có nhiều sự lựa chọn đấy các bác. Đây nhưng mà có nghĩa là đây các bác để ý thấy cái thông số của em hàn này. Đây ạ, là em đang hàn con 16V. Đấy, 16V 2200 UF đúng không ạ? Để các bác để ý tất cả các con đều là 16V 2200 UF hết. Ý em muốn nói là có nghĩa là khi mà ta lựa chọn những cái tụ mà mắc song song này thì còn đỡ hơn nhá. Nhất là mắc nối tiếp các bác, thì ta phải chọn những cái thông số tụ. Cho dù là mắc nối tiếp mắc song song đi nữa thì ta cũng nên chọn các cái thông số tụ, ví dụ như ở cái áp áp tụ chịu ấy ạ, với cả hai là cái lượng điện năng tích trữ đấy. Thì là cái tụ nó dùng nó sẽ bền hơn, tránh cái tình trạng là cái tụ nào yếu hơn thường thường là nó sẽ lấy thông số theo cái tụ thấp nhất là cái thứ nhất, cái thứ hai là thường thường là con tụ yếu nó sẽ phải chịu sức nặng hơn. Đấy thì bây giờ ta tiến hành cấp nguồn vào để thử nhé. Đấy thì em tiếp theo cái video vừa rồi cấp 220 này bác. Đây ạ, thì bởi vì ta có độ chế các bác nên là ta cắm nên cắm qua ổ sấy nhá, để có gì ok thì bắt đầu ta mới ok. Có đèn này các bác, em đo đầu ra nha. Mười hai v một các bác. Ok, bây giờ ta xem là có tải không này. Mình thử tải là phải thử theo kiểu của riêng mình đúng không ạ? Các bác để ý nhá, như thế là ok các bác, có dòng rồi các bác. Bởi vì là nguồn tổ ong bao giờ nó thường thường nó giống nguồn ATX ấy, là nó có cái hệ thống là chống chạm, chống chống chập đầu ra đấy các bác. Thì nếu như mà ta mà chập ấy quá là nó sẽ ngắt nguồn. Thì bây giờ các bác để ý này, sau khi em thay con tụ các bác để ý cái đèn nguồn này các bác nhá. Này, các bác ngồi các bác để ý một em ạ, xem nào bao nhiêu lâu thì hết cái đèn nguồn này các bác. Và chết. Và sau đây thì em cũng đây là có một cái câu hỏi ấy. Em cũng muốn nhờ các bác giải giúp em, có nghĩa là em có một cái thắc mắc thì mấy cả một cái xin ý kiến, thì các bác xem video thì các bác bình luận, rồi là các bác đi trước các bác biết thì hoặc các bác kiến thức hơn thì các bác tính giúp em nhé, bởi vì là em tính em thấy hơi đau đầu với cái quả này. Thì đây ạ, thì con tụ của nó là con tụ trước em vứt bố rồi chả biết là con tụ bao nhiêu, như hình như là 100 UF đúng không, 100 microfarad các bác nhé. Thì bây giờ em thay con tụ là 400 microfarad. Đấy các bác để ý thì cái đèn nguồn nó phải mất hàng phút nó mới tắt đúng không ạ, tức là cái điện tích trữ. Nhưng nếu như bây giờ đây là em thay con 100 microfarad các bác nhé. Nhưng bây giờ các bác cho em hỏi là đây em có một cái này, nếu như bây giờ em định thay cái tụ này vào thì
thì cái hiện tượng gì sẽ xảy ra các bác tính hộ em cái. Đây ạ. Đây em có một cái tụ đây là một cái tụ của Nhật các bạn. Mấy thằng bạn học cùng em trước ở bên đấy nó gửi qua cho, gửi tất là đâu được 80 quả này các bác. Thì về anh em ở Việt Nam mình ạ, cũng lấy hết, đâu có trong 2-3 ngày rồi là lấy hết, đâu em để lại còn chắc chục cái để em để dùng ấy, để xem chế cháo hoặc là gì đấy. Thì đây em có một cái tụ này các bác, 400V nhá các bác nhá. Điện dung của nó là 1500, đây là megafarad các bác, đúng không ạ? Thì bây giờ không, em đây là em không biết thì em hỏi chân tình đấy chứ không phải là khoe tụ hay cái gì đâu các bác. Thì bây giờ có phải là theo theo em nghe các anh nói lại là gì ạ, một megafarad này thì nó sẽ bằng là 10 mũ 12 microfarad, tức là nó là có một con số 0 và nó có một con số 1 và 12 con số 0, đúng không ạ? Thì bây giờ 1 tỷ nó là 9 con số. Đấy, thì cho em hỏi bây giờ có một cái bài toán là gì ạ? Đây các bác, đây nha các bác nha, cái tụ đây này. Các bác nhìn cái lớp ấy chưa? Cái lớp ghim tụ chưa? Nó mỗi một quả tụ nó đi theo một cái đai này nha các bác, đai 7 màu này. Ok. Đây chẳng qua đây em để bụi nó nhập về nó mới cứng mà. Đây. Em đang có một cái bài toán là như này, nhờ các bác tính hộ em nhé. Một megafarad đúng không ạ? Một MF này thì nó bằng là 10 mũ 12 của microfarad, đúng không? UF. Thì tức là 10 mũ 12 này thì có phải là nó sẽ có 12 con số 0 đúng không? Thì đây là một bài toán là có một con số 1 đầu tiên này và có 12 con số 0 đằng sau. 3 này, 4, 5, 6, 7, hết trang giấy rồi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Thì bây giờ em có một cái tụ là 1500 megafarad. Thì tức nó có phải là lấy cái con số 1, 12 con số 0 để nhân với cả 1500 đúng không ạ? Tức là bây giờ có một bài toán là như này. 1500. Đấy. Nhân với cả một con số 1 và 12 con số 0 đằng sau, đúng chưa? Tức là nó là 10 mũ 12 đấy các bác. Thì nếu như bây giờ mà mình mà dùng cái từ dùng cái số của Việt Nam mình ấy các bác, cái số của Việt mình tính ấy, các bác hình dung ý em hỏi không ạ? Thì bây giờ mình phải đọc cái con số này là con số bao nhiêu nhỉ các bác nhỉ? Các bác comment phần bên dưới nhé, các bác tính ra thì các bác comment hộ em ở phần bên dưới, bởi vì thực tế là em tính cái phần này hơi bị đau đầu rồi. Đấy, thì bây giờ mình lấy 1500, tức là 1 megafarad thì nó bằng 10 mũ 12 microfarad. Mà bây giờ ta có một cái tụ là 1500 megafarad. Bây giờ ta muốn quy đổi ra microfarad, đúng chưa? Thì bây giờ ta lấy 1500 này, ta nhân với cả 10 mũ 12. Tức là lấy 1500, tức là cái số này là em cực kỳ đau đầu và em không thể tính ra được. Thì bây giờ em đang nhờ, có nghĩa là em đang có ý muốn nhờ các bác, anh em mình cùng thảo luận và để đưa ra một con số để xem cái Việt Nam mình nhá, để xem ở Việt Nam mình nó có cái con số nào có thể đọc được cái dãy số này không các bác nhá. Thì ok, vừa rồi thì em cũng đã test cho bác xem rồi. Bộ nguồn này thì hoạt động rất là ok các bạn. Sau khi thay con tụ nguồn này vào thì bảo đảm rằng là cái lượng nguồn cấp cho cái bo này là thừa sức rồi. Đấy. Và đây này, tụ đầu ra thì em cũng đã gắn 5 con tụ mắc song song 16V 2200 UF. Đấy, tức là nó phải gấp 3. Con kia là đi 1000, 1000 là đi nó có 5000. 5000 đây nó 2000 nhân 5. Nó gấp đôi các bạn, hơn gấp đôi. Ok nha các bác nhá. Thì các bác nhớ đăng ký kênh của em rồi là chia sẻ video các bác nhá. Nhớ là phải bình luận và cùng em thảo luận cái bài toán này. Hay là em có nghĩa là đây là em thật sự là em muốn hỏi, hay là có bởi vì mấy ngày hôm nay tự nhiên em lại nghĩ cái trò này các bạn. Thì em mình ngồi em tính, thì hay là em đang sai ở đâu đó, thật sự là em cảm thấy em đang sai ở đâu đó, mà em tìm tài liệu ở trên search trên cái anh Google ấy, thì em cũng tìm hiểu suốt mà nó cũng vẫn chưa thông cái vấn đề này các bạn.
Thì các bác cùng em thảo luận các bác nhé. Các bác nhớ chia sẻ cái video này để nhiều người biết hơn đến cái bài toán này, để mà đọc giúp em và các bác. Nếu như anh em và các bác vẫn chưa chưa thể nào giải được bài toán này thì các bác chia sẻ video để mà có nhiều người cùng biết để mà giải cái bài toán này cùng với em nhé các bác nhé. Ok, em chào các bác.